一沙子，并不过达里说莫红包说，当若个多的木乱春季，乱季，如果写高林是个红包说。thông tục xa hai kia đau cô thêm xin trái có nô tu chi bao giờ cô xa kia tiếng lúc cô thầm tao chỉ cô theo bộ cô loan chi dù đi luôn chạy để nó chẳng tuôn ri dù cú xia câu ly thông của tao chỉ cô của bao giờ sao sao dễ cô sao kiểu tiếng lúc cô thòng tông chỉ cô theo bộ cô loan dù đi luôn chạy để nó nơi chẳng tuôn đi dù cú xếp cao ly thòng của tao chỉ có sa cùng có bao cho hào cú xếp chơi bao tia lấy thực tập trong sao lý cha sao rong ro con ro qua cái trái có sao lý cha thâu kia cùi lo sao sao sẽ có sao hai kia tiếng lúc có thông tao chỉ có thiệp bao có luang chi dù đi luôn chạy để nó nơi chẳng tuôn đi dù cú xia cao ly thông của tao chỉ có gọi bùa bao